Không. Vâng. Em nghe câu này đấy. Hãy cho chị cái đùi để đạp con à. Mời cả nhà nhá. Thôi em làm con em ăn. Thôi cả nhà ơi. Có 1/4 của Nga thôi. Đúng ngon giòn. Hả? Rồi thứ hai nữa là có thịt nó thơm. Cánh đồng vàng. Cánh đồng vàng à? Ngon. Ngon quá. Ở đó một đôi em lắm á. Mà đẹp đấy các bạn hả? Đẹp. Đâu, buổi trưa cha mẹ đặt đâu con ngồi đó, bây giờ em út đặt đâu, Nga Subo đặt đâu. Dạ, cái bữa chị. Rồi coi. Ngon. Em nói gì không? Đó, bà đó của Nga này đây. Đây. Chị Quý ít đá. À chị quyết đá hả? Đây. Có nhân viên sao mà hiểu tâm lý, hiểu chuyện ghê trời. Đẳng cấp. Này thứ gì chịu nổi. Đã không? Được chấm mà. Em đâu nghĩ là em ăn hết được con heo quay luôn kìa. Vâng. Đây làm miếng này đi. Em. Làm miếng này nhâm nhi cho vui. Đây rửa ra lòn à. Nha, ngon lắm các bạn. Cũng mấy năm á. Cũng Em có người nhà làm nhiều. Chị em đáng lẽ tối nay cũng ra đi chơi này. Ra đúng không? Chị đi có ra không? Bị bật lịch đi bay. À lịch bay hả? Bay